Nhung hỡi đêm nay Quỳnh đang khóc thầm. Quỳnh đâu có ngờ Nhung đã lìa xa. Đau thắt tim gan Quỳnh đang nhớ bạn, chịu người thương xót cho Nhung. Trời cao có thấu lòng đau. Nhớ mãi đôi ta ngày nào hát cùng, mình chung ánh đèn sân khấu mọi nơi. Bao trái tim yêu cặp đôi chúng mình, vậy mà bạn lỡ ra đi để mình tôi lại sầu bi. Nhung hỡi Nhung ơi, trời Tây đang khóc thương bạn, trời Nam đau xót muôn phần. Buông bỏ từ đây cánh màn Nhung đã khép, cuộc đời sao quá mong manh. Xin khấn cho Nhung về nơi vĩnh hằng, giọng ca sẽ còn vang mãi ngàn sâu. Nhang nến dâng lên tiền đưa cuối cùng người về nơi đấng từ bi, ra từ vĩnh biệt người ơi. Nhung hỡi đêm nay Quỳnh đang khóc thầm. Quỳnh đâu có ngờ Nhung đã lìa xa. Đau thắt tim gan Quỳnh đang nhớ bạn, chịu người thương xót cho Nhung. Trời cao có thấu lòng đau. Nhớ mãi đôi ta ngày nào hát cùng, mình chung ánh đèn sân khấu mọi nơi. Bao trái tim yêu cặp đôi chúng mình, vậy mà bạn nỡ ra đi để mình tôi lại sầu bi. Nhung hỡi Nhung ơi, trời Tây đang khóc thương bạn, trời Nam đau xót muôn phần. Buông bỏ từ đây cánh màn Nhung đã khép, cuộc đời sao quá mong manh. Xin khấn cho Nhung về nơi vĩnh hằng, giọng ca sẽ còn vang mãi ngàn sâu. Nhang nến dâng lên tiền đưa cuối cùng người về nơi đấng từ bi, ra từ vĩnh biệt người ơi. Nằm mơ ngày tháng tương phùng ngờ đâu xa cách muôn trùng. Thế là đã 2 năm người ấy rời xa gia đình, rời xa mọi người, rời xa ánh đèn sân khấu đặc biệt, rời xa người thương của chị ấy. Thời gian trôi qua thật nhanh đến không ngờ. Trưa ngày hôm ấy, ngày 28 tháng 9, chị đã làm biết bao con tim phải rơi lệ, trong đó có mình. Hình ảnh ngày hôm ấy tràn ngập khắp mạng xã hội, tràn ngập khắp các trang báo, và cũng từ đó bị cuốn theo vòng xoáy mang tên Quỳnh Nhung. Có lẽ không chỉ riêng mình mà còn biết bao nhiêu người như thế, cho đến hôm nay vẫn còn đó.
còn biết bao con tim thổn thức khi nhắc, nhớ đến chị. Thương người ra đi bao nhiêu thì thương người ở lại bấy nhiêu. Bởi lẽ cũng vì yêu thương, ngưỡng mộ dành cho anh chị ấy mà em đã từng ngày muốn lưu lại những khoảnh khắc, hồi ức đẹp của chị cũng như anh chị đến với mọi người yêu thương chị cũng như anh chị. Thời gian mình dành cho anh chị ấy nhiều hơn mình nghĩ, và khẳng định một điều rằng mình không phải fan của người nào cả. Nhưng cuộc đời mỗi người không biết trước được điều gì, có những cái duyên đến bất ngờ mình chỉ biết đón nhận và cứ thế. Đến khi nào hết duyên tự khắc sẽ buồn. Biết đến anh chị, có lẽ cảm xúc chung của hầu hết mọi người là khóc cười lẫn lộn. Nhưng mãi là hồi ức đẹp, kỷ niệm đẹp khó mà quên được. Đó cũng là điều đặc biệt của cặp đôi gây nhớ nhớ thương thương này. Mỗi người có cách yêu thương thể hiện tình cảm khác nhau. Miễn sao đủ chân thành và đủ ấm áp thì tình yêu thương ấy sẽ trở nên đẹp hơn, đáng trân trọng hơn. Riêng đối với chị, chị mãi là một vì sao sáng, một vì sao đẹp trong lòng tất cả mọi người. Dù là 2 năm, 3 năm và nhiều năm nữa, chị mãi luôn là vậy. Mãi là một vì sao đẹp đầy lòng nhân ái xuống trần gian tô đẹp cho đời khó ai mà quên được. Nơi ấy hãy vui và phù hộ thật nhiều cho ông bạn già ngày đêm luôn thương nhớ chị. Một người sống ăn phận, nhưng từ ngày chị đi gặp Bao là sóng gió, hứa sẽ mạnh mẽ, lạc quan. Hãy cùng người ấy mang lời ca tiếng hát Mạnh Quỳnh Phi Nhung đi khắp nơi phục vụ khán thính giả thân yêu, vì đâu có Mạnh Quỳnh là nơi ấy sẽ có Phi Nhung. Đôi ta tuy hai mà một, tuy một mà hai cơ mà. Nhân ngày đặc biệt có đôi dòng tâm sự và cùng nghe lại người ấy đã rất cố gắng sáng tác tặng chị và hát trong nghẹn ngào lúc chị đi xa. Nhớ đến bây giờ vẫn chưa dám hát lại, chỉ dám hát một đoạn nhỏ ở show Te Lét Tròn thôi. Thời gian thấm thoát nhẹ trôi ba mùa lá đổ, bồi hồi xuyến sau lá bay đến tận phương cao mà lòng người mãi tuôn trào nhớ nhung. Năm xưa người đến chân dung trầm bay hương tỏa, khắp cùng năm châu năm nay vang vọng kinh cầu đại tường kỵ dỗ. Lần đầu nàng tiên, mẹ nuôi, chị, cháu, kiền thiền anh em nghệ sĩ, mọi miền nhớ thương thân bằng quyến thuộc lệ vương. Tâm thành cầu nguyện nén hương nghĩa tình, người đi mang mát nhân sinh ước mơ chưa trọn, giữ gìn việc văn người còn chung sức nguyện hàng anh em ca sĩ. Chúng tăng hoàn thành, phượng nay chồi đã vươn xanh trừng xây từng bước, tráng hoàng ai ơi, đến nay được nửa đường đời, kính mong quý vị tiếp lời cho xong. Trích Di với cả nỗi lòng buổi tiệc gây quỹ, rất mong mọi người thiết tha người Việt khắp nơi ủng hộ tâm nguyện sáng ngời nàng tiên.